So today I'm going to speak to everyone a little bit about what it's like to work with Lightstone as a company and give you a background of Lightstone and what we have done over the last 30 years. Ngày hôm nay thì tôi đến đây để cùng chia sẻ với những anh chị đang tìm hiểu về chương trình đầu tư định cư cũng như là những cái dự án, những cái cách thức mà chúng tôi đã hoạt động về những cái dự án bất động sản của mình xuyên suốt 30 năm. Và để mở đầu cho chương trình này thì có lẽ là tôi sẽ đến với một vài những cái thông tin chi tiết cơ bản. Hello Oliver, I would like to say hi to you. Hi Miss Camille, how are you? Very good. We're very excited here. And a lot of energy. Yeah, I can see tons of people today. It's a beautiful day, Yes. Thank you again for joining with us. Of course. Thank you for having me. It's my pleasure as always. Cảm ơn tất cả mọi người đã mời tôi tham dự cái buổi tọa đàm ngày hôm nay. Đây là một cái điều tôi rất là vinh hạnh. Okay, so I'll start by giving a quick background about Lightstone and who we are. So we were founded in Go ahead. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhìn về khi mà thành lập Lightstone thì chúng tôi đã vận hành như thế nào. So we were founded over 30 years ago by our billionaire CEO David Lichtenstein. Và chúng tôi đã được thành lập 30 năm rồi vào năm 1988 với sự dẫn dắt của ngài tỷ phú là David Lichtenstein. And David is a very optimistic, big thinker. So he started just him 30 years ago with no money. And today he has grown the company to have over 500 employees and projects all over the US. Và anh chị biết không, David Lichtenstein là một người đã có một cái tư duy cực kỳ là tích cực. Và ngay từ khi thành lập ra công ty thì hoàn toàn là ngài ấy không có tiền đâu. Mà chỉ bắt đầu công ty với cái số vốn là chỉ vỏn vẹn $1 thôi. Thế nhưng mà xuyên suốt 30 năm vừa qua thì công ty của chúng tôi hiện tại là đã lên đến là 500 nhân viên. And obviously to grow a company successfully you need many different elements. But David always says when I speak with him and when he speaks to anybody at the company that one of the most important things is relationships. Và anh chị biết không, có rất là nhiều yếu tố để mà David Lichtenstein có thể lãnh đạo một cái công ty lớn như vậy. Và ông luôn nhắc nhở là có rất là nhiều yếu tố để chúng ta có thể thành công được. Và một trong những cái yếu tố quan trọng nhất đó chính là những cái mối quan hệ xung quanh của chúng ta. So David has always made sure that anyone at Lightstone has excellent relationships and trustworthiness with any of our partners. So that includes the people who are building projects with us. It includes all of the staff. It includes the banks that we work with, the lawyers and attorneys that we work with, marketing companies, the hotel companies, anybody that we work with. The number one rule is to have a good relationship and trust with them. Và bởi vì ông đã có một cái cách thức để mà xây dựng được cái nhân hiệu của mình và cái cách thức để mà xây dựng được cái sự uy tín của mình, cho nên thông thường thì chúng tôi thường xuyên làm việc với những cái đối tác rất là lớn và họ có một cái mối quan tâm đặc biệt là mật thiết với chúng tôi. Ví dụ như chúng tôi có những cái đối tác chiến lược về ngân hàng hoặc là bên phía về marketing hoặc là thậm chí những đối tác về khách sạn, thì tất cả họ đều là những đối tác hàng đầu và rất là thân thiết. And when we started our overseas offices to do EV5 about 5 years ago, close to 6 years ago now, we set out with the same vision in mind. So first, develop very strong, good relationships with our partners. Và 6 năm trước đây khi mà chúng tôi bắt đầu vào cái chương trình huy động vốn từ các nhà đầu tư EP5 thì cũng một cái tầm nhìn đó, chúng tôi tiếp tục xây dựng tất cả những cái mối quan hệ rất là mật thiết cũng như là xây dựng những cái mối quan hệ rất là nền tảng và uy tín. So in all of the countries that we do business in Asia, including obviously Vietnam, but China, Hong Kong, Taiwan, South Korea, etc. We pride ourselves on having very good, long-lasting relationships with not only our partners, but also all of our clients. Và xuyên suốt cái quá trình mà chúng tôi xây dựng cái nguồn vốn của chúng tôi ở những cái thị trường đối tác chiến lược, ví dụ như là Việt Nam, Trung Quốc, Hồng Kông, Taiwan, Đài Loan hoặc là Hàn Quốc, thì chúng tôi đều duy trì được một cái mối quan hệ đặc biệt mật thiết với những phía đại diện, những công ty phía đại diện ở bên đây, và đặc biệt là duy trì một cái mối quan hệ rất là tốt với lại khách hàng.
And we do this, I think the number one thing is by one, transparency, but also by being in Asia. We have staff in every country that we operate in, and making sure that we're providing as much support as we can to both our partners and our clients. Và đặc biệt thì xuyên suốt quá trình như vậy thì chúng tôi quan trọng cái việc là chăm sóc khách hàng rất là tốt, rất là kỹ từng một cá nhân một để chúng tôi làm sao đảm bảo được cái chất lượng dịch vụ của mình. Okay, so to that end, we have been working with Imica for I think 3 years now, right? Time goes by very fast when you've got a successful, great business partner like Imica. Và xuyên suốt quá trình mà chúng tôi hợp tác với lại bên phía Imica là đối tác chiến lược ở tại Việt Nam 3 năm nay á, thì tôi cảm thấy Imica là một đơn vị rất là uy tín và có một cái sự tận tâm trong công việc của mình. And we both ways focus on supporting each other. So, you know, we try to provide as much support to Imica and the Imica staff and all of the Imica clients as we can. And we know that Imica and the clients are doing their best job to help us as well. So it's a mutual, respectful relationship where everybody benefits, which is very important. Và trong cái quá trình khi mà chúng tôi làm việc ở tại Imica đó thì chúng tôi nhận được rất là nhiều sự hỗ trợ từ phía nhân viên của Imica cũng như là đội ngũ giám đốc của Imica hỗ trợ cho công việc của chúng tôi. Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng dốc lòng dốc sức ra để hỗ trợ cho khách hàng ở tại đây. Chính vì cái sự quan hệ qua lại như vậy mà chúng tôi cùng giúp nhau để có thể đi lên được một cái chất lượng dịch vụ rất là tốt đến với khách hàng. So now that Imica and Miss Cam Lee have started the Cam Lee investment platform, we're very excited to work with the new GIAs. And we want to extend that relationship that we've developed with Imica and with all of the Imica staff to you. So you come into the Lightstone Imica family and we can all work together to become better and support each other. Và rất là may mắn bởi vì vừa rồi thì chị Cam Ly đã đưa ra một cái chiến lược hoàn toàn mới, đó là về cái chương trình Cam Ly Platform. Đây là một cái nền tảng rất là mới và rất là tiềm năng ở tại thị trường Việt Nam, và đặc biệt là hỗ trợ cho rất là nhiều những anh chị là GIA có thể tham gia được vào cái chương trình này. Đây là một cái nền tảng mà anh chị có thể học và chúng tôi có thể hỗ trợ cho anh chị, và chúng ta sẽ cùng nhau phát triển thêm nữa về cái thị trường bất động sản, đặc biệt là ở tại khu vực Việt Nam. Và nếu như mà anh chị nào đồng ý với Linh về điều này á, thì anh chị có thể comment là yes được không ạ? Ok, cảm ơn các anh chị rất là nhiều. Okay, so now we'll talk a little bit more about Lightstone. I said we're a huge company. We've been around for 30 years, and now we have projects in 28 different states. So all over the United States, even though we're mostly focused in New York. Anh chị biết không, 30 năm nay thì công ty của chúng tôi hoạt động theo một cái tiêu chí là phát triển rất là bền vững và đa dạng về những cái địa điểm đầu tư. Xuyên suốt 28 tiểu bang thì đều có những cái dự án của Lightstone. And we do every different type of real estate. So we do luxury apartment buildings, we do houses, we do shopping centers, office buildings, and then hotels. And as many of you know, we have had a very successful long-term relationship with Marriott, building hotels all over the US. Như anh chị cũng đã biết thì về những cái hạng mục đầu tư thì Lightstone luôn chú trọng một cái đặc điểm, đó là đa dạng hóa các hạng mục đầu tư của mình. Chúng tôi không chỉ đầu tư vào khách sạn, bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đầu tư về khu nghỉ dưỡng, hoặc là những cái văn phòng cho thuê, những cái tòa shopping center, hoặc là về cái diện là căn hộ cao cấp. Sorry, I was on mute. So since we're a big developer, we've been in the news many times. I would say we're in the news every couple weeks at least. Và anh chị cũng đã biết thì công ty của chúng tôi là một trong những cái công ty bất động sản rất là lớn và có uy tín ở tại Mỹ, cho nên thông thường thì chúng tôi cũng xuất hiện trên những cái đầu báo lớn ở Mỹ hàng tuần. And this is actually very important for our relationship. And supporting our clients and our partners is when we have articles about our company. You know, Vietnam, if you didn't know, is very far away from the US. So it's hard to know what's going on 10,000 miles away. So we provide updates constantly showing what Lightstone is doing, if we're in the news, the success of our projects, so the clients and our partners know what's going on with Lightstone in the US.
Và đây cũng là một cái điều rất là đặc biệt mà chúng tôi muốn làm để thể hiện một cái thiện chí đối với những đối tác hoặc là khách hàng của mình. Bởi vì như anh chị cũng đã biết thì đối với lại những cái chương trình huy động vốn từ những cái đất nước rất là xa, ví dụ như ở Việt Nam, thì chúng tôi thông qua những cái đầu báo này thì anh chị có thể hoàn toàn cập nhật được những cái tin tức mới nhất của chúng tôi. Ví dụ như là về những chiến lược, những cái đối tác hoặc là những quá trình mà chúng tôi phát triển, tất cả những cái dự án mà chúng tôi đang thực hiện như thế nào thì anh chị cũng đều có thể nắm được. In fact, David Lichtenstein actually just a couple weeks ago did a really good interview on The Real Deal, which is a New York real estate magazine, talking about the opportunity that exists right now because of coronavirus, as opposed to being scared and fearful about the future. David and Lightstone view this crisis as an opportunity to look for good deals. Cách đây 2 tuần thì David Lichtenstein là CEO của Lightstone đó quý vị, thì có một cái cuộc phỏng vấn rất là quan trọng với lại tờ tạp chí về bất động sản rất là nổi tiếng ở tại Mỹ là tờ The Real Deal. Thì ông đã chia sẻ là về cái bối cảnh hiện tại khi mà bị ảnh hưởng bởi cái dịch Covid như vậy đó, thì đối với lại một số những doanh nghiệp khác và đa số là cái nhìn chung của thị trường thì họ có những cái nhìn chưa được tích cực và họ rất là lo ngại về những cái tác động xấu ảnh hưởng đến những dự án của họ. Tuy nhiên thì đối với David, đây lại là một trong những cái điều rất là tích cực và có thể nói đây là một trong những cái cơ hội mà Lightstone muốn lấy cái cơ hội này để phát triển hơn nữa. And I would like to point out that everyone here is also having a more optimistic, positive outlook on the situation. We are taking advantage to make new connections and meet new people and learn new things and start new businesses. That's what everybody here is doing right now. So it's very important in times like this to be optimistic and not to let the fear take over. So I guess congratulate everyone for being here and being positive right now. Và anh chị biết không, anh chị là một trong những số người hiếm hoi rất là may mắn khi mà trong cái bối cảnh hiện tại thì anh chị có được những cái tư duy tích cực, có được những cái cơ hội và giống như là chúng ta có được một cái nền tảng để chúng ta có thể lấy cái cơ hội này để bắt đầu chúng ta chuẩn bị cho một cái bước phát triển mới vượt bậc, trong khi là tất cả những người khác thì không có được một cái tư duy này. You know, it's difficult times to bring people together, and it's important to stay positive. And everyone here is doing that. We're all working together to build a new, very interesting opportunity. Và tất cả chúng ta hiện tại đang ngồi ở đây để cùng nhau xây dựng một cái nền tảng thật là tốt về cả mối quan hệ cũng như là những cơ hội kinh doanh rất là tuyệt vời, đúng không các anh chị? Anh chị có thể say yes vào cái mục chat để chúng ta có thể đồng ý với lại Oliver vào điểm này, đúng không ạ? Okay. So next, talking about our relationships and our partnerships, here's another good indication of that. So it's our credit rating, which shows the amount of risk that Lightstone takes, and also if we are paying back the people that lend us money. So it's a very important gauge of the reliability of Lightstone. Và khi là chúng ta tìm hiểu về bất cứ một cái công ty hoặc là dự án nào và liên quan đến bất động sản ở tại Mỹ thì trong những điều mà chúng ta cần phải quan tâm đó là xếp hạng tín dụng của tập đoàn. Thì may mắn là Lightstone có những cái điểm tín dụng được đánh giá bởi những cái công ty uy tín ở trên thế giới, những cái điểm rất là cao như A+ và A1, để thể hiện được là cái mức độ an toàn cũng như là cái uy tín của dự án của công ty khi mà có được những cái khoản vay từ phía ngân hàng hoặc là từ các nhà đầu tư, những cái chủ rót vốn vào trong dự án. This is also extremely important for times like right now. So right now, because we have such a long track record and because we have such good relationships with banks, Lightstone doesn't have to worry about any of our projects, right? Most other real estate companies are very worried right now because they either borrowed too much or they don't have access to a lot of other sources of finance. Maybe they depend on EB5 to finish a project. That's very common, and Lightstone doesn't have those problems because we don't take big risks. Trong cái bối cảnh hiện tại thì để mà một cái tập đoàn bất động sản có thể mượn một cái khoản vay từ phía ngân hàng để họ có thể giải ngân và đầu tư vào trong những cái dự án của họ thì thực sự rất là khó khăn, bởi vì nó sẽ có những cái rủi ro ảnh hưởng tới cái việc hoàn trả về những cái khoản đầu tư này, hoặc là những cái dự án đó, những cái tập đoàn đó không có đủ những cái tài sản thế chấp để mà có thể vay được những cái khoản vay lớn. Tuy nhiên là đối với Lightstone thì hoàn toàn là sẽ không có điều này xảy ra, bởi vì Lightstone là một tập đoàn có được một cái nguồn lực
lực về tài chính rất là mạnh mẽ, đồng thời là họ có những cái uy tín để xây dựng rất là nhiều năm rồi, cho nên là ngân hàng sẽ không có đánh giá quá cao về cái rủi ro hoàn trả vốn của họ, mà có thể là cho họ những cái khoản vay rất là lớn và ưu tiên để họ có thể có những cái nguồn tiền đầu tư vào những cái dự án tiếp theo, làm những cái đòn bẩy tài chính sắp tới. And just as an example of that, right now, 3 of our EB5 projects haven't had any delays at all. So Miami, our Miami Marriott Hotel, our downtown Los Angeles Marriott Hotel, and even Lightstone Towers, which is our new project, haven't had any delays. So we have, because we don't take too much risk, a lot of flexibility in times like this, and we don't have to worry. Và điển hình là 3 cái dự án vừa rồi mà chúng tôi xây dựng, ví dụ như khách sạn Miami mang thương hiệu Marriott, hoặc là Downtown Los Angeles thương hiệu Marriott, và thậm chí là dự án mới nhất, dự án của chúng tôi vừa xây dựng, thì chúng tôi cũng hoàn toàn là nằm ngoài những cái rủi ro vừa nêu trên. And speaking further to that, we have been working with a lot of these companies, so Goldman Sachs, Citibank, Freddie Mac, GE, Marriott, Barclays, huge international conglomerates that everyone has heard of. We've been working with all of them for a long time, and we keep working with them. And why is that? Why do they keep working with Lightstone? It's because they've had only good partnerships with us in the past, and it's about mutual respect and supporting each other. Thời điểm hiện tại trong cái bối cảnh như vậy thì chúng tôi vẫn giữ một cái mối quan hệ rất là mật thiết và tiếp tục làm việc với những cái ngân hàng lớn trên thế giới như là Goldman Sachs hoặc là Citibank hoặc là GE Capital, những cái quỹ rất là uy tín và có giá trị tới thời điểm hiện tại. Bởi vì sao mà họ tiếp tục hợp tác với lại Lightstone? Đơn giản một điều là bởi vì cái uy tín chúng tôi xây dựng qua rất là nhiều năm, và cái mối quan hệ của chúng tôi và họ thì rất là mật thiết với nhau. Okay. So coming down here, this is just again talking about how big we are as a company, but I don't really think that's necessary. I do want to talk about this a little bit. So Lightstone, when we do projects, we like to keep our equity relatively high, which is about 20%, and not to borrow that much money. So we try to only borrow 80%. Và trong tất cả những cái dự án của Lightstone thì về cái cách thức cấu trúc dự án cũng rất là đặc biệt, bởi vì 20%, ít nhất là 20% các cái cơ cấu của những cái dự án thì chúng tôi đều có được cái tỷ lệ góp vốn từ phía chủ đầu tư rất là cao. Và đây là cái phần mà chúng tôi không có cần phải vay, chúng tôi chỉ cần phải vay từ các phía ngân hàng hoặc là các chủ đầu tư là khoảng tầm 80%. Now, to us, this is the perfect number when you're doing a project. You don't want to have too much equity because it lowers your returns dramatically. And usually if you have too much equity, it means you don't have enough access to different sources of capital. You also don't want too little equity. So there are also projects out there that only have, 3 or 5%, which is much too small. So to us, 20% is a place where we can make a lot of money, but the project is also safe. So we believe this is a sweet spot. Đây là một cái điểm khá là an toàn, và đặc biệt là những anh chị nào thích đầu tư về những cái dự án bất động sản thì chúng ta cần phải lưu ý. Khi mà cái tỷ lệ góp vốn của chủ sở hữu cao như vậy, khoảng 20% thì thứ nhất là chúng ta sẽ giảm được cái chi phí tài chính trung bình là từ cái phía chi phí lãi vay. Cái thứ nhì nữa là khi mà một cái dự án mà họ có cái sự góp sức của chủ đầu tư lớn như vậy thì có nghĩa là chủ đầu tư này họ có một cái tiềm lực tài chính mạnh, thì sẽ giảm thiểu rủi ro và cũng như là gọi là tăng cường cái niềm tin, củng cố cái niềm tin dành cho những cái đối tác đầu tư vào trong cái dự án. Và đây là một cái điều mà có thể nói rất là hợp lý, cũng như là một cái điểm mạnh của những cái dự án của tập đoàn Lightstone. And this is pretty standard across all Lightstone projects, so EB5 and non-EB5. And the new fund that we're launching with Miss Camley and Imica on the new platform is going to be very similar in its structure. And it's something that we've been using for 30 years and we're very confident in. Và anh chị có biết là ở những cái dự án có cái cấu trúc an toàn như vậy thì chúng tôi đã duy trì xuyên suốt 30 năm nay, kể cả những dự án EP5 hoặc là không có EP5 đi chăng nữa thì chúng tôi vẫn duy trì cái cấu trúc như vậy. Và vừa rồi thì chị Camly có đưa ra một cái nguồn vốn mới chúng tôi sẽ huy động từ Camly Platform, và đối với những cái dự án về phía Camly Platform chúng tôi vẫn sẽ duy trì một cái mức cái phần trăm vốn chủ sở hữu cao như vậy để đảm bảo an toàn cho những cái dự án đến với các chủ đầu tư.
Okay, so just coming to the end of my presentation, I want to quickly say, as I've pointed out already, Lightstone views this current crisis as a great opportunity. Và một cái slide tiếp theo mà tôi muốn chia sẻ đây là Lightstone luôn muốn nhấn mạnh là họ xem cái thời điểm này là một trong những cái cơ hội của họ để phát triển. So because of what I just talked about, many real estate companies are in big trouble. Many real estate projects are in big trouble. So our executive team, which is David Lichtenstein, Mitchell Hochberg, our president, and then many other people, many of the other executive vice presidents, etc., have been meeting twice a week to identify new opportunities for Lightstone to buy. So many people are very worried and they're selling right now. We are looking for cheap deals to buy. Và trong cái bối cảnh một cái bức tranh mà suy thoái kinh tế có thể diễn ra và tất cả những cái dự án khác ở trên thị trường, thậm chí họ có thể bán tháo ra những cái giá rất là rẻ những cái dự án họ đang xây dựng, thì một tuần cứ đều đặn 2 lần là David Lichtenstein sẽ họp cùng với lại chủ tịch cũng như là ban giám đốc để có thể tìm hiểu ra những cái dự án nào có được một cái mức phát triển vượt bậc trong thời gian tương lai để chúng tôi có thể đi mua lại những cái dự án đó với một cái mức giá cực kỳ là hợp lý. I said this on the last call, but it's important to say again. Most people invest and do business with their emotions. So many people, when things are going up, they buy. And when things are going down, they sell because they're afraid. And so right now, many people are afraid and they're selling. But that's not a logical approach. A logical approach is prices are low, and the long-term outlook for the US economy is very good. So now is a great opportunity to use reason and logic and not emotion to take advantage of the opportunities. Và như là anh chị cũng có thể biết được là tất cả những người mà kinh doanh đa số họ dựa trên cái cảm xúc của họ rất là nhiều. Bởi vì có những cái cảm xúc nào đó mà tiêu cực một chút thôi thì họ sẽ bán tống bán tháo những cái dự án của họ đang hứng chịu những cái nợ xấu như vậy thì với một cái mức giá rất là rẻ. Trong khi những cái đối tượng mà những cái nhà kinh doanh mà có được một cái cảm xúc rất là tích cực, những cái cảm xúc bình an thì họ xem đây là một trong những cái cơ hội của họ và bắt đầu mua vào, gom thật là nhiều những cái dự án với giá rẻ. Và đây là một trong những cái đòn bẩy để họ có thể phát triển lên đi theo những cái bước rất là tốt. And I think when anyone on this phone call is speaking to potential clients about new investments, I think it's important to discuss that point and to bring it up. The people who made the most money in the last 10 years were the people who bought especially in real estate, but even stocks in 2010 and 2011. So people then were still very afraid. Right? But if you bought when everybody else was afraid, if you took a risk and invested your money when everyone else was afraid, that's where you made a ton of money. Và tôi tin chắc là tôi tin chắc là những cái anh chị ngồi ở đây thì có những cái anh chị đã từng đầu tư vào cái thị trường bất động sản, hoặc là chúng ta có thể đầu tư vào cổ phiếu, chứng khoán. Và những cái thời điểm năm 2010, 2011 thì chúng ta có thể gom được với một cái mức giá rất là thấp. Và anh chị cũng đã biết rồi, những cái gì mà có nhiều rủi ro hoặc là có những cái phát sinh ra như vậy thì chúng ta sẽ càng có được những cái lợi thế, và ai dám thách thức được những cái rủi ro đó thì sẽ có cơ hội làm giàu rất là cao. And if you work with a company like Lightstone, who's been through many crises in the past, we've been here for 30 years, so there have been many economic shocks in the last 30 years. We come out of each one better and stronger. And so for clients who want to invest in the US, in my opinion, there aren't many better partners than Lightstone with a ton of experience in these matters. Và khi mà chúng ta có thể trao đổi với khách hàng để giới thiệu về tập đoàn Lightstone thì có thể một điều mà chúng ta nhấn mạnh nữa là Lightstone là một đơn vị phát triển bất động sản có rất là nhiều kinh nghiệm. Hơn 30 năm thì họ đã trải qua rất là nhiều những đợt khủng hoảng tương tự như thế này, và họ càng ngày thì càng lớn mạnh thêm. Và chúng ta có thể nói là Lightstone có rất là nhiều kinh nghiệm để xử lý tất cả những cái biến chuyển của thị trường một cách làm sao để có thể tốt nhất và phát triển tiếp tục nữa. How do I stop the share? Anyways, thank you very much. I'd be more than happy to answer any of your questions. And it was really nice talking to everybody today. And thank you again, Ms. Camley and Imika, for inviting me. Thank you for the presentation, Oliver. Cảm ơn các anh chị. Speaker.
Thank you so much, Oliver. Come on, Miss Kimberly. Yeah. Cảm ơn. Thank you. Okay, should I stop the share? Yeah. Okay. Bye bye, Oliver. You can join with us if you have time, Oliver. Yeah, then no you problem. can. Yeah, you can receive more energy. Okay. Oh yeah, I love it. Definitely. Welcome. Thank you. Come on.